Mình làm kinh doanh còn bà xã làm nội trợ thì làm sao nói được nhỉ? Tôi cũng giống như bạn. Ngày xưa tôi cũng có tư duy giống như bạn. Và chỉ đến khi mọi thứ nó không được thuận lợi, mọi thứ nó cần phải đưa ra ánh sáng về những khoản nợ, về những cái hoạt động nó không đem lại hiệu quả, thì lúc đấy buộc mình phải nói, phải chia sẻ ra tất cả những điều đó cho người bạn đời của mình được biết. Và lúc đấy thì tôi mới biết được rằng là trước hay sau gì thì mọi thứ cũng được đưa ra ánh sáng. Thế vậy nếu như chúng ta đưa ra ánh sáng sớm, nếu như nó là những cái bức tranh tích cực, thì người bạn đời của mình liên tục cổ vũ mình, truyền cảm hứng cho mình, thì cái năng lượng đấy nó sẽ được cộng hưởng lên rất là mạnh. Còn nếu như cái bức tranh đó nó chưa tích cực, thì chí ít cũng có người đồng hành, cũng có người chia sẻ, và cũng có người nói chuyện với mình khi những lúc mà mình chưa thực thuận lợi. Đó, cho nên là ở đây có thể có những người sẽ có những cái chưa dám đối diện với chính mình. Và chính cái điều đó nó làm do cái hoạt động đầu tư của mình nó không thể đem lại được những cái thành tựu. Thế vậy ở đây cái chiến lược cắt lỗ ở đây là gì? Chiến lược cắt lỗ ở đây chúng ta cần phải hiểu rộng hơn, mở rộng cái định nghĩa của nó ra. Có nghĩa là ở trong cái giới hạn này là chúng ta cần phải làm và đồng hành cùng với nhau. Mình làm điều gì hãy chia sẻ cho vợ mình được biết. Thật chi tiết, thật tỉ mỉ vào càng tốt. Ở đây không phải là mình giấu, ở đây không phải là mình có cái gì đó là sai trái. Nhưng trong cái quá trình chúng ta làm, bởi vì là cái hoạt động kinh doanh, hoạt động đầu tư đó là một cái hành trình rất dài. Nó không phải là 1-2 ngày, nó không phải là 1-2 năm, mà nó có cả thập kỷ và nhiều hơn thế nữa. Cho nên là đừng để những cái gì mà mình cảm thấy nó lăn tăn và nó cứ dồn nén ở trong con người mình. Cái thứ nhất là nếu như những cái đó mà để trong con người mình lâu quá, dần dần nó sinh bệnh. Dần dần nó sinh bệnh. Và chính những cái điều đó nó làm sụt pin của chúng ta rất là nhiều. Các bạn có thấy rằng là bọn trẻ con thì các cháu nó chạy nhảy nô đùa cả ngày mà mình cảm thấy nó không hề mệt tí nào. Nhưng tại sao người lớn mình lại không làm được điều như vậy? Bởi vì trong đầu mình nó có quá nhiều thứ phải lo lắng, quá nhiều thứ phải toan tính, và làm cho cái pin, cái năng lượng của mình nó bị tiêu hao rất là lớn bởi những cái suy nghĩ đấy. Cho nên để cho chúng ta có một cái cuộc sống nó vui tươi, mạnh khỏe và nó lành mạnh và nó cho chúng ta được nhiều nguồn cảm hứng, thì trong chúng ta nó không có một cái gọi là cái bí mật riêng nào cả. Tất nhiên nói như thế thì nó không phải. Nhưng mà ít nhất là trong hoạt động kinh doanh, ít nhất là trong hoạt động đầu tư, hãy cứ nói chuyện với vợ mình, hãy cứ nói chuyện với chồng của mình. Bởi vì ở đây tôi biết được rằng là trong lớp chúng ta có rất nhiều chị em rất mạnh mẽ, rất nhiều chị phụ nữ rất mạnh mẽ. Họ dám nghĩ, dám làm, dám ra quyết định. Có những chị rất là tuyệt vời, vẫn vừa làm vừa chia sẻ đồng hành cùng với chồng. Nhưng bên cạnh đấy cũng có một số chị là việc mình là nóc nhà, cho nên là việc mình quyết cái gì là đấy là quyền của mình, chồng không cần biết. Có đấy, tôi biết là có điều đấy đấy. Mình là nóc nhà cơ mà, mình là tay hòm chìa khóa cơ mà. Cho nên là đôi khi việc mình quyết là việc mình làm, còn chồng tính sao. Thì tất nhiên không phải là ở đây, tôi nhắc lại một lần nữa, ở đây nó không có cái gì nó mang tính gọi là ăn gian làm dối gì cả. Nhưng đôi khi mình lạm quyền quá nó không hề tốt. Anh em ạ, hãy cứ chia sẻ bình đẳng cho cả chồng cả vợ cùng được biết. Bởi vì nếu như mà cứ chia sẻ cởi mở thì không có chuyện chị đó đứng ở trên cầu trước giờ phút chết rồi gọi điện cho tôi. Không có chuyện đó. Và không có chuyện là có một anh nào đó thầy ơi cứu em. Không có chuyện đó. Cho nên là làm kinh tế gia đình là chúng ta phải làm cả hai, cả cùng đồng hành của cả vợ cả chồng. Cái bài học này là một bài học vô cùng thấm thía đấy anh em nhé. Vô cùng thấm thía. Cho đến khi tôi giác ngộ ra điều đó thì tôi ước rằng là ước gì ai đó chỉ cho mình cái bài học này ngay từ sớm. Để ngay trong mình nó không bị tổn thương. Bởi vì sao? Bởi vì là mình đang nỗ lực làm để xây dựng gia đình.
Mình đang làm tất cả mọi thứ, thức đêm thức hôm, dậy sớm thức khuya dậy sớm, nhưng tất cả những cái thứ đấy đều bị xóa nhòa hết. Bởi vì chính vì mình giấu giếm cho nên là khó để đạt được thành tựu. Và khi không đạt được thành tựu thì vì mình không là người chiến thắng cho nên là người còn lại nói gì mình vẫn phải chịu. Bởi vì nếu như mà anh nói rằng anh giỏi, nếu như nói rằng là anh đúng thì thành quả đâu, tại sao lại mang một đống nợ này về cho tôi? Đúng không anh ạ? Đúng không? Cho nên là đừng để đến những bước đường như vậy. Bởi vì tất cả mọi thứ trong cuộc đời này xảy đến với chúng ta, mâu thuẫn có xảy đến với nhau, anh em vợ chồng có bất hòa với nhau, bố con, anh chị em ruột có bất hòa với nhau, nó chỉ đến một vấn đề duy nhất, đó là tài chính. Và khi mà chúng ta chưa bước qua được, chưa giác ngộ được cái điều như vậy thì chính chúng ta làm khổ mình trước. Khổ mình đầu tiên, sau đó là khổ cái người bên cạnh mình thứ hai. Thế vậy tại sao chúng ta không cắt lỗ sớm đi? Bằng cách là gì? Nó chia sẻ tất cả những thứ đấy cho vợ chồng mình biết đi. Nào, ai đến giờ phút này vẫn còn đang chưa thành thực với chính mình và người bạn của mình, sau cái bài học ngày hôm nay có dám thành thực cắt lỗ sớm bằng cách chia sẻ tất cả những cái gì mình đang vận hành, tất cả những cái gì mình đang làm cho người chồng, người vợ của mình được biết. Tiền bạc nó là một phương tiện giúp cho chúng ta đến được với cái nhịp cầu hạnh phúc. Và cái nhịp cầu hạnh phúc nó không phải là nó ở xa đâu cả anh em. Nó không phải là ở tít ngoài kia mà chúng ta phải chạy đến với nó ở ngay đây. Cái hành trình của chúng ta đi mỗi ngày ấy, là cái hành trình tuyệt vời nhất, là chúng ta được hai vợ chồng được đồng hành cùng với nhau. Chúng ta được đồng hành cùng với con được đồng hành cùng với bố mẹ. Đúng không ạ? Và gia đình kết nối được, thấu hiểu nhau, được trở thành một team. Đấy, thì cái đấy là cái điều tuyệt vời nhất.